hoa đây, rất là tuyệt vời các bạn. Mình rất may mắn ở trong Lâm Đồng Đà Lạt thì có những cái bụi hoa đẹp như thế này, rất là tuyệt vời đúng không bạn ơi. Và ngắm đã thấy là yêu rồi, ngắm đã thấy yêu đời rồi, và những năng lượng tươi mới thanh tùng xin...